nắm trong lòng bàn tay. Trước khi theo con gió mà khô đi, cho ta giữ tròn giấc mơ của em. Để ta biết mình không hề vô chi. Sống phải hiền chứ đừng quá lành, lành quá tụi nó bắt nạt. Tụi nó sẽ vắt kiệt mày, đến từng đồng xu cắt bạc. Dù mày cầm tính con gì, tụi nó cũng muốn cưỡi lên. Cưỡi lên đầu, cưỡi lên cổ, cho dù mày có lè lưỡi rên.